Văn phòng thực tại toàn năng, năm 2015, sếp Zeta xem báo cáo thiên niên kỷ dòng thời gian cấp 3-7, một cụm bệnh lạ xuất hiện âm thầm như một cái hắt hơi giữa chợ đông. Không ai biết cơn bão đã bắt đầu từ chính khoảnh khắc ấy, rồi những con số bắt đầu gấp đôi, rồi gấp đôi lần nữa. Đô thị không còn là đường cong mà là một vết dao cứa thẳng lên màn hình dữ liệu toàn cầu. Các nhà khoa học họp liên tục, nhưng virus chạy nhanh hơn mọi cuộc họp, không có biên giới nào đủ kín, không có sân bay nào đủ nhanh. Virus len qua những chiếc máy bay, vượt đại dương, bật sáng từng chấm đỏ trên bản đồ như một phản ứng dây chuyền không thể dừng. New York, Paris, Tokyo, những thành phố không bao giờ ngủ giờ bỗng như ngừng thở, không còi xe, không tiếng cười, chỉ còn âm thanh của còi cấp cứu và những con phố rỗng như thời gian bị hút sạch. Bên trong các bệnh viện là chiến trường không tiếng súng, áo bảo hộ thay cho áo giáp, nhưng không đủ, không bao giờ đủ. Y bác sĩ kiệt sức, quyết định sinh tử trở thành thói quen khủng khiếp mỗi ngày. Và rồi, con người phải chia ly qua màn hình, một cái chạm qua kính, một lời cuối không ôm, không nắm tay, chỉ có ánh mắt và sóng wifi, mang đi lời vĩnh biệt. Lần đầu tiên trong thời hiện đại, toàn bộ hành tinh dừng lại, từng cỗ máy, từng văn phòng, từng lớp học đều im lặng. Trái đất như đang nín thở, chờ đợi một phép màu, hay một phép toán cứu rỗi. Một đại dịch mức 7 sắp xảy ra với trái đất. Khi một tai họa quá lớn để con người hiểu được đôi khi cần nhờ đến rối lượng tử. Bill Gates và sếp Zeta có rối lượng tử ý thức, lập tức Bill cảm nhận nguy hiểm từ mối nguy đại dịch. Xem thêm tập Bill.S rối lượng tử cứu cả vũ trụ số hóa để hiểu tại sao Bill có khả năng này. Là trái đất sao? Không thể nào. Đại dịch. Bệnh viện quá tải, chuỗi lây nhiễm đang lan ra toàn cầu, không thể chờ, phải cảnh báo ngay. Ông ấy đã từng thử cách đơn giản nhất, nói thẳng với cả thế giới. TED Talk 2015. Mối nguy lớn nhất với loài người không phải bom nguyên tử mà là virus. Hoan hô, đúng là một cái nhìn khác biệt. Wow, thật ấn tượng. Ông này tưởng mình là phim khoa học viễn tưởng hả? Khoa học viễn tưởng à? Tôi thấy giống trailer tận thế hơn. iPhone 6s ra chưa ta? Tôi viết thư này để gửi đến Liên Hợp Quốc yêu cầu hành động khẩn cấp trước nguy cơ đại dịch. Nếu chúng ta không chuẩn bị, hàng triệu người có thể chết. Tôi không đùa đâu, gửi thẳng đến văn phòng Tổng thư ký Liên Hợp Quốc, gấp. Vâng, ngài yên tâm. Nhưng trong thế giới rối lượng tử này, nó biến mất khỏi thực tại, như chưa từng tồn tại. Bill thử phát sóng toàn cầu. Tôi cần các chính phủ chuẩn bị hệ thống y tế ngay lập tức. Video đột nhiên giật lag rồi nhiễu toàn bộ, giọng Bill méo mó. Không thể nào, lần nữa sao? Phải thay đổi chiến thuật thôi, chúng ta không còn thời gian, nếu không hành động ngay, hàng triệu người sẽ không kịp cứu, không phải chỉ là một loại vaccine, mà là hy vọng. Được rồi, bắt đầu pha chế lô đầu tiên. Năm 2020, dịch Covid bùng phát. Phản ứng kháng virus ổn định, mình đã có nó rồi, giờ phải chuyển ra toàn cầu. Đại dịch bị đẩy lùi chỉ trong 6 tuần, nhờ đột phá của Bill Gates và nhóm nghiên cứu. Gates. Khi tin tức được phát sóng, khắp thế giới như vỡ òa, người dân đổ ra đường, tiếng reo hò vang lên từ mọi ngõ ngách, những cái ôm, những giọt nước mắt, và nụ cười sau những tháng ngày sợ hãi. Đại dịch đã kết thúc và thế giới biết ơn người đã dẫn lối, Bill Gates. Gates.